Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CGT Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn mã router Maipu MT3900X-06 chuyên dùng cho các doanh nghiệp quy mô lớn. Router này thì nó sẽ được thiết kế với nhiều slot mở rộng ở đây, mang lại cái sự đa dụng và linh hoạt khi mà chúng ta cần sử dụng nhiều loại cổng kết nối WAN khác nhau. Nó sẽ có tới 6 slot mở rộng để mà cắm những cái card RM2B WAN module vào đây. Khi đó thì nó sẽ có thêm những cái cổng hỗ trợ nhiều công nghệ truy cập WAN khác nhau như là Ethernet, 4G, 5G, FTTH, TDM, rất là đa dụng. Và những cái mã network module mà chúng ta có thể dùng được đó là RM2B-4Get hỗ trợ 4 cổng đồng 1 gig, RM2B-4GES hỗ trợ 4 cổng quang SSP 1 gig, RM2B-4G LTE hỗ trợ 1 slot SIM 4G và rất là nhiều những cái mã khác nhau nữa. Các bạn có thể xem chi tiết ở trong link mình để bên dưới mô tả của video. Ở đây thì nó sẽ có hai cái cổng nguồn AC này, sử dụng điện áp trong khoảng từ 100 cho đến 220V và đồng thời thì có hai cái công tắc bật tắt nguồn ở hai bên. Đó. Và ở ngoài cùng này thì nó là một cái cổng nối đất để đảm bảo an toàn về điện cho thiết bị trong quá trình sử dụng. Chúng ta sẽ xem đến thiết kế mặt trước của router nhé. Mặt trước của router thì nó đã fix sẵn 8 cổng WAN combo RJ45 SSP 1 gig rồi. Với số lượng cổng WAN nhiều như vậy thì chúng ta có thể cấu hình nhiều đường internet khác nhau và có thể cấu hình load balancing hoặc là active standby trên những cái đường WAN này để dự phòng. Ngoài ra thì cũng có thể cấu hình cộng gộp băng thông cho phép gộp nhiều đường internet thành một đường có băng thông cao hơn. Như vậy thì nó sẽ đem tới một cái trải nghiệm mạng với tốc độ rất là cao. Và có một cái lưu ý khi mà sử dụng cổng combo, đó là nếu mà các bạn cắm dây mạng vào cái cổng RJ45 thì những cái cổng quang tương ứng ở bên cạnh chúng ta sẽ không dùng được nữa. Và ngược lại, khi mà cắm module quang vào trong những cái cổng SSP thì những cái cổng đồng combo tương ứng ở bên cạnh nó sẽ không dùng được nữa. Tức là tại một thời điểm thì chúng ta chỉ có thể sử dụng một trong hai loại cổng này thôi. Các bạn nhớ cái điểm này nhé. Và router thì sẽ có một cái cổng console micro USB và một cổng console RJ45 thì chúng ta có thể linh hoạt sử dụng cả hai cổng này để mà cấu hình cho thiết bị. Sẵn cái dây console loại nào thì chúng ta có thể dùng loại đó luôn, nó khá là tiện. Ở đây thì sẽ có một cái cổng USB 2.0 dùng update OS, export log router hoặc là import, export những cái file cấu hình cho router. Ở đây thì nó sẽ có hệ thống đèn LED có nhiều trạng thái hoạt động của thiết bị như là cái đèn power hay là đèn system hay là đèn fan. Và ở ngoài cùng này sẽ có một cái nút reset nhỏ xíu này. Và để dùng được cái nút reset này thì chúng ta sẽ cần đến một cái tăm nhỏ và nhấn giữ ở đây khoảng 10 cho đến 15 giây gì đó thì nó sẽ khôi phục lại cài đặt gốc cho router. Phụ kiện đi kèm với router thì chúng ta sẽ có một cái hộp như thế này. Mình sẽ mở ra xem bên trong có cái gì nhá. Đây thì có hai cái dây nguồn để chúng ta nối vào hai cái cổng nguồn ở mặt sau của router, lúc nãy mình có sâu rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có đó là một cái dây console, một đầu là RJ45 và một đầu thì là RS232 để mà kết nối và cấu hình cho con router này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái bộ rack mount cũng như là vít để chúng ta cố định thiết bị. Con router này thì nó sẽ hỗ trợ đầy đủ những cái giao thức định chuyển tĩnh và định chuyển động, như là đối với IPv4 thì nó hỗ trợ static, read, OSPF2, ISIS, BGP, policy routing. Còn đối với IPv6 thì nó hỗ trợ IPv6 static, read NG, OSPF3, ISIS-V6, BGP 4+, IPv6 policy routing. Và những cái giao thức WAN nổi bật có thể kể đến như là PPPoE này, Bridge Group này, những cái giao thức LAN nổi bật như là Mask Management, LACP, Loopback Detection, Port Security, QNQ, Voice LAN. Và có một cái tính năng rất nổi bật mà không thể không kể đến, đó là tính năng VPN. Cái chức năng này trên Maipu MP3900X-06 thì nó sẽ giúp thiết lập những cái kết nối an toàn thông qua những cái đường hầm bảo mật như là GIE hay là MQTT, IPsec, DVPN để mà liên lạc giữa những cái chi nhánh và trụ sở chính.
hoặc là giữa những cái văn phòng chi nhánh với nhau. Từ đó thì có thể sử dụng được tài nguyên của nhau. Lúc đó thì dù là nhân viên đang đi công tác hay là đang ngồi ở văn phòng chi nhánh thì vẫn có thể truy cập được tài nguyên từ trụ sở để mà làm việc. Ngoài ra thì con router này nó cũng được tích hợp thêm những cái tính năng bảo mật như là ACL, Firewall, IPS, xác thực cổng 802.1x để mà quản lý luồng dữ liệu đến và đi, ngăn chặn những cái truy cập trái phép xâm nhập vào hệ thống mạng doanh nghiệp. Tính năng lọc URL thì sẽ giúp ngăn chặn những cái trang web độc hại. Chức năng QoS thì sẽ giúp thiết bị có thể kiểm soát và băng thông qua những tính năng như là giới hạn tốc độ dữ liệu cho một số địa chỉ IP, mạng con, xác thực cổng, ưu tiên hàng đợi cho khả năng duyệt web nhanh hơn, vân vân. Về phần cứng của router thì nó hỗ trợ CPU 8 core, xung nhịp 1.2 GHz, cho phép xử lý những tác vụ một cách nhanh chóng, kèm theo đó là RAM 2GB, Flash 8GB, hiệu suất WAN throughput của thiết bị đạt 5 Mbps/s. Và để quản trị cũng như là cấu hình con router này thì chúng ta sẽ có thể sử dụng nhiều phương thức linh hoạt khác nhau như là giao diện lệnh CLI truyền thống thông qua sự kết nối giữa cái cổng console này với cả máy tính, hoặc là truy cập theo net hay là SSH từ xa, hoặc là truy cập thông qua giao diện web HTTP, HTTPS hay là telemetry, vân vân. Các bạn dùng quen phương thức nào thì cứ sử dụng cái đó cho nó tiện. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng nổi bật nhất của router Micro MP3900X-6. Nếu mà các bạn cần xem chi tiết thông số kỹ thuật thì có thể vào link sản phẩm bên dưới mô tả video nhé. Hoặc là cần tư vấn thêm gì thì cứ phone với mình sẽ hỗ trợ miễn phí cho các bạn. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNG Shop một like, share cũng như là subscribe kênh YouTube nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.